thiếu gia nhà giàu yêu cô gái du mục nghèo khó, nhưng lại bị gia đình kịch liệt phản đối. Liệu cuối cùng họ có thể đến được với nhau? Hãy cùng chúng tôi theo dõi ống kính để chứng kiến con đường tình yêu đầy trắc trở của hai người. Cô gái tên Fatima xuất thân từ một gia đình du mục nghèo khó. Trước đó, họ đã phải chịu đựng sự phản bội của người cha. Người cha đi làm xa nhiều năm không về, đột nhiên dẫn về một người vợ lẽ. Sau một trận cãi vã kịch liệt với cha, người mẹ đã dắt theo Fatima, anh trai và em trai rời khỏi ngôi nhà đó, đến nơi này để bắt đầu cuộc sống mới. Em trai của Fatima cách đây không lâu vừa bị thương do động đất, chân vẫn chưa hoàn toàn bình phục. Loạt biến cố này đã khiến Fatima và gia đình phải chịu một cú sốc lớn. Và một sự việc xảy ra tiếp theo càng khiến họ không biết phải làm sao. Hôm đó, Fatima và gia đình đang bận rộn xây dựng một mái che. Một người đàn ông bước xuống từ một chiếc xe bán tải, đi về phía Fatima và gia đình cô. Đó chính là con trai của một người họ hàng trong gia tộc họ, tên là Nể Mặt. Anh trai của Fatima, Hojat, có chút kích động trước sự xuất hiện của Nể Mặt. Vì anh biết, Nể Mặt luôn có ý đồ với em gái mình. Còn em gái đối với Nể Mặt cũng đã nảy sinh tình cảm đặc biệt. Hai người đã yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên, trong lòng đã sớm ngưỡng mộ đối phương từ lâu. Hojat cho rằng Nể Mặt không nên xuất hiện vào lúc này. Anh cảm thấy Nể Mặt có ý thừa nước đục thả câu. Điều này khiến người anh trai vốn đã không có thiện cảm với Nể Mặt càng thêm ác cảm với anh ta. Anh ném trả lại món quà mà Nể Mặt mang đến, cố gắng làm anh ta nản lòng mà rút lui. Người mẹ có chút phản đối hành vi của con trai, không biết là vì xem Nể Mặt là họ hàng, hay trong lòng bà đã đồng ý cho Nể Mặt theo đuổi con gái. Người mẹ xem qua món quà mà Nể Mặt mang đến, bà cảm thấy Nể Mặt quá qua loa. Ở Iran, việc xác lập mối quan hệ hôn nhân là một việc vô cùng trang trọng và cần có những nghi lễ truyền thống. Phải có sự tham gia của gia đình hai bên. Họ cảm thấy Nể Mặt đang xem thường truyền thống, quá coi nhẹ các nghi lễ trong hôn nhân. Vì vậy đã bị gia đình Fatima phản đối kịch liệt. Đặc biệt là anh trai của Fatima. Anh ấy trước nay không ưa những thiếu gia nhà giàu như Nể Mặt, bởi vì anh biết rõ điều kiện gia đình mình. Hai nhà cách biệt một trời một vực. Anh sợ em gái sau khi gả đi sẽ phải chịu thiệt thòi. Anh cũng không muốn bị người khác cho là họ trèo cao. Khi Nể Mặt chuẩn bị lái xe rời đi, Hojat còn ném món quà anh ta mang đến vào lại trong xe. Xem ra anh muốn Nể Mặt và em gái cắt đứt quan hệ hoàn toàn. Nể Mặt bất lực, đành phải lái xe rời đi trước. Sau khi Nể Mặt đi, người mẹ vừa làm việc nhà, vừa lẩm bẩm. Bà đang phàn nàn về những chuyện xảy ra liên tiếp gần đây. Bà chỉ trích Hojat xử lý vấn đề quá nóng nảy, không biết suy nghĩ vấn đề một cách bình tĩnh. Còn Hojat chỉ có thể ngồi xổm một bên, lặng lẽ lắng nghe mẹ phàn nàn. Lúc này, anh càng hận bản thân mình bất lực trước mọi chuyện. Lúc này, một bóng người lạ đi tới từ xa. Thì ra là nhân viên bưu điện đến đưa thư. Họ mang đến một lá thư, là giấy báo nhập ngũ của anh trai Hojat. Bởi vì anh đã đủ 18 tuổi. Đối với cả gia đình, đây quả thực là một tin dữ. Từ trước đến nay, Hojat là con trai cả trong nhà, luôn gánh vác trách nhiệm trụ cột gia đình. Nhận được tin này, cả gia đình đều cảm thấy vô cùng phiền muộn. Hojat nhìn lá thư và chìm vào suy tư. Anh rất lo lắng cho cuộc sống của mẹ và các em sau khi mình rời đi, nhưng lại không thể không tuân theo. Lúc này, vẻ mặt bất lực hiện rõ trên khuôn mặt anh. Còn Fatima lúc này trong lòng chỉ có Nể Mặt. Đúng lúc cô đang ngồi trên tảng đá, lo lắng cho tình yêu của mình, cô phát hiện ra Nể Mặt vậy mà vẫn chưa đi. Anh đang nấp dưới một gốc cây lớn ở xa, lén lút nhìn Fatima.
Điều này khiến Fatima vô cùng vui mừng. Thế là cô nhân cơ hội đi lấy nước để tiến về phía nể mặt. Không có sự ngăn cản của mẹ và anh trai, nể mặt nhân cơ hội lấy ra chiếc nhẫn, bày tỏ lòng mình với Fatima. Fatima cũng đã nhận lấy chiếc nhẫn. Hai người cứ thế này đã bí mật định ước. Hành động của họ hoàn toàn không phù hợp với các quy tắc thế tục. Nó thể hiện một cách sống động sự bồng bột của tuổi trẻ và sự coi thường các quy tắc thế thể hiện một cách sống động. Có lẽ họ đang phá vỡ những hạn chế của quan niệm truyền thống, đấu tranh để theo đuổi tình yêu tự do. Điều đáng lo ngại hơn là liệu nể mặt có phải là một người đàn ông đáng tin cậy hay không? Liệu cuối cùng họ có thể đi đến cuối con đường? Để không bị mẹ và anh trai phát hiện, trước khi về nhà, Fatima đã tháo chiếc nhẫn trên tay ra, bởi vì cô không muốn anh trai và mẹ phải lo lắng cho chuyện của mình, mà cô lại không thể từ bỏ tình yêu của nể mặt dành cho mình. Ngày hôm sau, nể mặt lại đến. Người anh trai vẫn rất ác cảm với sự xuất hiện của nể mặt. Không ngờ gã này lại mặt dày như vậy. Người mẹ thì tương đối biết điều hơn. Bà tuy cũng không mấy ủng hộ cuộc hôn nhân của nể mặt và con gái, nhưng bà không có ác cảm với nể mặt. Sau khi được mẹ khuyên nhủ, người anh trai cũng không còn ngăn cản anh ta nữa, còn nể mặt cũng đã thay đổi chiến lược. Anh nói với gia đình Fatima, hôm nay anh đến chủ yếu là dưới danh nghĩa họ hàng để đến thăm hỏi. Vì anh biết những gì gia đình Fatima đã trải qua gần đây, hy vọng có thể đến giúp đỡ một chút. Lúc này, sự thù địch của người anh trai đối với nể mặt mới dần giảm bớt. Sau đó, nể mặt đã giúp gia đình Fatima dựng xong mái che. Thấy được sự chân thành và biểu hiện của nể mặt, người anh trai cũng đã nhận lấy món quà của nể mặt. Đối với nể mặt, đây là một tiến triển rất tốt. Ít nhất anh đã thành công chiếm được cảm tình của gia đình Fatima. Tiếp theo, mối quan hệ của hai người liệu có tiến triển thêm không? Chúng ta sẽ tiếp tục trong kỳ sau. Thiếu gia nhà giàu yêu cô gái du mục nghèo khó. Hai người bước vào lễ đường. Lẽ ra nên bắt đầu tận hưởng cuộc sống ngọt ngào, nhưng chú rể lại bất ngờ qua đời. Chị gái đến nhà cô dâu gây chuyện, đòi lại công bằng cho em trai. Sau những nỗ lực không ngừng, nể mặt đã dùng sự chân thành của mình để lay động sâu sắc gia đình Fatima, khiến họ chấp nhận anh. Trong thời gian này, nể mặt mỗi ngày đều đến nhà Fatima giúp đỡ họ. Anh không chỉ mua cho nhà Fatima một nhà vệ sinh, giải quyết vấn đề tắm rửa của cả gia đình, mà còn tặng chiếc xe bán tải của mình cho cậu em vợ tương lai và dạy cậu lái xe. Mỗi lần đến nhà Fatima, nể mặt đều mua rất nhiều vật tư đến cải thiện cuộc sống của họ. Nể mặt tuy là một thiếu gia nhà giàu, nhưng khi gia đình Fatima gặp khó khăn, anh sẵn sàng hạ mình. Mỗi ngày đều đến đây, thật lòng giúp đỡ gia đình Fatima. Điều này cũng khiến Fatima và gia đình cô vô cùng cảm động, và họ cũng sắp đến ngày đính hôn. Vì vậy, nể mặt còn đặc biệt đưa gia đình Fatima đến biệt thự trong thành phố để ở. Anh muốn tặng ngôi nhà này cho gia đình Fatima, nhưng đã bị anh trai của Fatima từ chối. Trong lễ đính hôn, Fatima mặc bộ váy trắng và khăn voan, trao nhẫn cho nể mặt. Theo phong tục truyền thống, sau lễ đính hôn sẽ là lễ cưới chính thức. Vì hoàn cảnh gia đình Fatima khá đặc biệt, nể mặt đề nghị tặng nhà cho họ, để Fatima xuất giá từ ngôi nhà của mình trong thành phố. Như
vậy sẽ trang trọng hơn. Nhưng anh trai của Fatima kiên quyết tổ chức lễ cưới cho em gái tại nhà của mình. Vì vậy, vào ngày cưới, nể mặt cũng đã đưa gia đình mình đến nhà Fatima. Tuy nhà Fatima rất đơn sơ, thậm chí không có một ngôi nhà tử tế, nhưng hai gia đình vẫn rất vui vẻ, nhảy múa theo điệu nhảy truyền thống để ăn mừng. Tuy nhiên, khi họ kết thúc nghi lễ, đang ngồi nghỉ dưới mái che, chú của nể mặt đã buột miệng phàn nàn về hoàn cảnh của nhà cô dâu. Ông nói, tổ chức lễ cưới trong thành phố thì tốt biết mấy. Cháu tôi xứng đáng có một đám cưới sang trọng, đàng hoàng. Anh trai của Fatima, Hojat, vừa nghe những lời này, không kìm được cơn giận trong lòng. Anh là một người khá nóng này. Anh không hề nể nang hôm nay là ngày cưới của em gái. Hai người liền cãi nhau, thậm chí còn xảy ra xô xát. Nể mặt ra sức can ngăn, nhưng cuối cùng hai gia đình vẫn tan rã trong không vui. Mẹ của Fatima vội vàng chạy theo, xin lỗi thông gia. Lúc này, nể mặt bị kẹt giữa hai gia đình, cảm thấy vô cùng phiền muộn. Một bên là vợ mình, một bên là người thân của mình. Đám cưới tốt đẹp lại thành ra thế này, anh không biết phải làm sao. Nể mặt quyết định ở lại nhà mẹ vợ qua đêm. Anh muốn ở bên vợ, ngày mai sẽ tìm cách hòa giải mối quan hệ giữa hai gia đình. Tuy nhiên, không ai biết tai nạn vào ngày mai, cái nào sẽ đến trước. Sáng hôm sau, Fatima đang đun trà bên ngoài, bỗng nghe thấy tiếng hét của chồng từ trong lều. Cô vội vàng chạy vào. Cảnh tượng trước mắt khiến cô sững sờ. Cô không biết phải làm gì, vội vàng gọi anh trai và mẹ đến. Nể mặt bị một con rắn cắn chặt, kêu lên đau đớn. Khi Hojat gỡ con rắn ra, anh đã ngất đi. Họ vội vàng đưa nể mặt ra ngoài. Mẹ vợ không ngừng vỗ vào mặt con rể, nhưng anh không có chút phản ứng nào. Lúc này, mọi người đều vô cùng hoảng hốt. Nếu con rể thực sự có chuyện gì, thì phải làm sao? Hojat dùng đá đập chết con rắn, rồi bế nể mặt đi về phía đường lớn. Họ phải nhanh chóng đưa anh đến bệnh viện. Ở vùng núi hẻo lánh như thế này, việc đi khám bệnh rất khó khăn. Xe cứu thương lại không thể đến đây. Mẹ của Fatima chỉ có thể cầu xin tình địch cũ của nể mặt giúp đỡ, nhờ anh ta lái xe bán tải đưa con rể đến bệnh viện. Là tình địch, anh ta đương nhiên không muốn làm việc này, nhưng đây là cách duy nhất để cứu con rể. Mẹ vợ đành phải hạ mình cầu xin anh ta. Anh ta mới đồng ý giúp đỡ. Họ đưa nể mặt lên xe bán tải. Trên đường đi, nhìn nể mặt bất động, Fatima và gia đình cảm thấy vô cùng tự trách và hối hận. Điều khó chấp nhận hơn là sau khi đến bệnh viện, họ được thông báo rằng nể mặt đã không còn dấu hiệu sinh tồn. Trở về nhà, Fatima ngồi trong lều, đau khổ tột cùng. Hôm qua còn là người khỏe mạnh, hôm nay nói mất là mất. Cô vừa gục đầu khóc, vừa nhớ lại từng kỷ niệm với nể mặt. Lúc này, một chiếc ô tô chạy đến trước cửa. Một người phụ nữ mặc đồ sang trọng bước xuống xe. Chính là chị gái của nể mặt. Cô đi đến trước mặt Hojat, chất vấn anh tại sao em trai cô lại ra nông nỗi này, sau đó còn ra tay đánh nhau. Nhưng lần này Hojat không hề phản kháng. Đối mặt với những lời lẽ khó nghe, anh cũng không đáp trả, ngay cả khi chị gái của nể mặt phá hoại ngôi nhà còn đang dang dở của họ. Anh cũng không hề ngăn cản. Có lẽ lần này anh mới thực sự nhận ra, vì sự nóng nảy của mình, cuối cùng đã khiến gia đình phải trả giá. Sau đó, chị gái của nể mặt lại đi vào trong nhà, tìm Fatima gây chuyện, và thẳng tay tát cô một cái. Đi ăn cơm.
Cảm xúc của chị gái nể mặt ngày càng kích động. Thậm chí cả người quay phim cũng bị vạ lây. Cô không ngừng phá hoại mọi thứ trong nhà Fatima để trút giận. Cô cho rằng chính gia đình Fatima đã khiến cô mất đi em trai. Trước mắt là một mớ hỗn độn. Còn Fatima lúc này cũng đang chìm trong nỗi đau mất chồng. Cô hoàn toàn không còn tâm trí để ý đến mọi chuyện trước mắt. Chồng thiếu gia mới cưới bị rắn cắn suýt chết. Vợ thắp đuốc thành tâm cầu nguyện. Chồng kỳ diệu sống sót. Sau khi đưa chồng đến bệnh viện, mẹ của Fatima ở lại bệnh viện chăm sóc con rể. Cô cùng anh trai và em trai trở về nhà. Sau khi được thông báo chồng đã không còn dấu hiệu sinh tồn, đang đối mặt với nguy hiểm tính mạng, Fatima nghĩ rằng từ nay sẽ phải âm dương cách biệt với chồng. Trở về nhà, cô bất an. Trong đầu toàn là hình bóng của chồng. Lúc này trời đã tối. Fatima bảo em trai nhỏ đi ngủ trước, rồi cùng anh trai làm đuốc, cầu nguyện cho nể mặt. Tuy cô biết đây là một hành động mê tín, nhưng lúc này, ngoài việc dùng cách này để cầu nguyện cho chồng, cô không còn cách nào khác. Fatima và anh trai giơ cao những ngọn đuốc rực cháy, đi ra xa và vung vẩy khắp nơi để xua đuổi ma quỷ và bất hạnh, cầu phúc cho chồng. Fatima nằm trên thảm, trằn trọc không ngủ được. Trong đầu cô toàn là hình bóng của chồng, hoàn toàn không thể chợp mắt. Thế là sau khi anh trai ngủ say, cô một mình đến ngồi trước đống lửa. Lúc này, lòng cô đầy lo lắng và bất lực. Cô nhớ lại mọi chuyện đã xảy ra trong thời gian này, thậm chí còn nghi ngờ việc mình yêu nể mặt liệu có phải là một lựa chọn đúng đắn. Ngày hôm sau, ở bệnh viện, người mẹ đang ở bên cạnh nể mặt đã gọi điện cho người quay phim, báo tin nể mặt đã tỉnh lại một cách kỳ diệu. Thì ra, điều kiện ở bệnh viện thị trấn có hạn, bác sĩ không đủ trình độ, đã chẩn đoán nhầm nể mặt, người đang hôn mê tạm thời và tim ngừng đập, là đã mất dấu hiệu sinh tồn và tuyên bố tử vong. Vì vậy mới xảy ra cảnh chị gái của nể mặt đến nhà Fatima gây chuyện trong video kỳ trước. May mắn là gia đình của nể mặt, sau khi biết chuyện, nhờ vào mối quan hệ của họ, đã mời đến một bác sĩ chuyên khoa có tiếng ở Iran để cấp cứu và điều trị cho nể mặt, và đã tiêm cho anh huyết thanh kháng nọc rắn, loại bỏ độc tố trong cơ thể. Nhận được tin, Fatima và anh trai cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Họ vội vàng đến bệnh viện. Lúc này, Fatima chỉ muốn nhanh chóng đến bên chồng. Cô và anh trai đã vẫy mấy chiếc xe bên đường, nhưng không có chiếc nào dừng lại. Cuối cùng, một chiếc xe con màu xám đi qua không có khách. Nó đã dừng lại và đồng ý cho họ đi nhờ một đoạn. Cuối cùng cũng lên được xe, sắp được gặp chồng rồi. Lòng Fatima vừa kích động vừa vui mừng. Vào đến phòng bệnh, thấy người chồng đã tỉnh. Hai người vội vàng nắm lấy tay nhau. Fatima nhìn chồng bằng ánh mắt trìu mến. Cô cúi xuống, nhẹ nhàng hỏi thăm bệnh tình của chồng và bày tỏ lời xin lỗi chân thành với anh. Nể mặt vừa nghỉ ngơi, vừa nắm chặt tay vợ. Vợ đến bên cạnh khiến anh cảm thấy vô cùng an toàn. Lúc này anh mới yên tâm ngủ thiếp đi. Người vợ cũng rất chu đáo, luôn ở bên cạnh chồng, không rời một bước. Cô cũng không nỡ buông tay chồng. Cảm giác mất đi rồi lại tìm lại được, có lẽ chỉ có cô mới có thể cảm nhận được. Vì nằm quá lâu,
toàn thân đau nhức, nể mặt muốn ngồi dậy một lúc. Mẹ vợ cũng rất cưng chiều chàng rể này. Bà thấy trên tất của nể mặt có dính bẩn, chu đáo dùng tay phủi sạch cho anh. Từ chi tiết này có thể thấy, bà đã xem con rể như con ruột của mình. Lúc này, Hojat ở bên cạnh, tuy đối với người em rể trước mắt luôn không ưa, nhưng sau chuyện này, anh cũng đã kiềm chế hơn nhiều. Sau khi chuyển dịch xong, Fatima và gia đình đã đưa nể mặt về nhà. Mọi chuyện cuối cùng cũng đã có chuyển biến tốt, và gia đình của Fatima cũng có thể có một lời giải thích với thông gia. Nếu nể mặt thực sự có mệnh hệ gì, thật không dám tưởng tượng cú sốc đối với hai gia đình sẽ lớn đến mức nào. Vừa về đến nhà, mẹ vợ liền bắt đầu bận rộn. Bà làm thịt nướng để bồi bổ cho con rể. Tiếp theo, cặp đôi mới cưới này sẽ phải đối mặt với những thử thách nào? Chúng ta sẽ gặp lại trong kỳ sau. Cảm ơn mọi người đã xem video của kênh em nhé. Nếu thấy hay, hãy like và sub kênh để em có động lực ra thêm nhiều video hay nữa nhé.